có nước kìa. Cái ly nước kìa. Ngon. Rau. Cho nó tấm hình nè. Đang quay chụp gì nữa? Rửa nhóm. Khoe. Ăn uống hoài, khoe hoài. Đang ốc rồi sao ba ăn Nóng miếng và bấm miệng đó. tốt. Mặt hả? Giang mà gọi cái này là kiếm cho mụn nọ cái này. Vận động tía không? Ý nói vậy á. Thế không chịu vào tiền đâu. Ba đang ốc rồi sao ba ăn bò rất tốt. Con ăn nhanh cho nên cho ba coi ăn được bao nhiêu phút. Ăn nhiều phút. Ăn đi rồi ba tôi chia xe. Đây. Dạ. Anh ăn đây chia xe. Ba đã ngáp lại đi ba. Đâu đâu đâu. Sao cái gì ạ? Măng bỏ vô. Măng bỏ đây. Ăn về. Thôi tại bỏ đi. Trái rồi. Trứng hả? Trứng nè. Trứng à? Nè. Trứng à? Đây trứng cho anh à, trứng nè. Nè. Ăn đại đừng có làm. Ngon trứng rồi đó. Hai cho em miếng trứng này nè. Đây ba lấy cho. Hai cho em miếng. Nó măng thịt bò đây, thịt bò bên hai. Có thịt bò. Con rồi. Con ăn đi. Đây. Ăn đây. Nha nên đi chơi xe nha. Dạ. Cái đại rồi mẹ còn đi ăn đâu được. Đau bụng rồi hả? Cái màu của thằng Quân mua cái màu tím đấy cũng đẹp quá. iPhone á. Được. Hả? Làm gì có chơi để không nghe đến iPhone. Gì vậy? Nổi nữa. Rớt hoài vậy? Con lúa thôi mà.
cắn bạn xuống. Đúng rồi đó. Ăn hết luôn đi, còn cắn đi, nó cho hết vô miệng đi. Vừa thì cứ đó. Cho hết vô luôn. Cắn nào cũng ngồi cắn nào. Ngon quá. Ăn hết luôn đi, cho hết vô miệng nhai đi. Đó, cái miệng. Đưa miếng lên giấy. Đi ăn phải hết dính đi. Tắt đi cho bạn ơi.